Xin chào mọi người. Gần đây mình hay thấy một số người nói về Cloud Code rất nhanh hết token này, hay là cái việc trả ra kết quả nó không được đạt như mong muốn của các bạn ấy. Thì hôm nay với hơn 1 năm kinh nghiệm sử dụng Cloud Code ở trong công việc thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn 9 cách sử dụng tối ưu nhất về luồng hoạt động của con AI agent này, kết quả đầu ra này, số lượng token tiêu hao tốt nhất có thể. Let's go. Bắt đầu từ những thứ quan trọng nhất mà gần như 99% người sử dụng đều phải setup nếu muốn tối ưu được cách thức hoạt động, nâng cao chất lượng kết quả đầu ra của con AI agent. Đó chính là rule, plugin và skill. Vậy rule là gì? Rule là một danh sách được đặt ra để cho con Claude nhìn vào và thực thi theo. Ví dụ như khi bạn đi làm một công ty ấy, thì ở công ty nó sẽ có những quy tắc này, có những điều luật này được đặt ra để khi bạn làm việc bạn phải tuân thủ cái điều luật đấy. Thì ở đây cũng giống như vậy, file Claude.md như là một list danh sách trong công ty ấy. Còn nhân viên Claude này khi làm việc thì sẽ phải tuân thủ theo cái điều luật đấy. Giờ chúng ta sẽ đi vào setup nó. Ở đây mình biết có nhiều bạn chỉ sử dụng Claude Desktop App để làm việc thôi, nhưng mà mình khuyên các bạn sẽ nên chuyển sang một cái trình soạn thảo để làm việc, như là VS Code mình đang sử dụng đây, thì nó sẽ quản lý được tất cả những cái file mà bạn Claude nó chỉnh sửa này, nó tạo mới hay là xóa, thì các bạn sẽ quản lý được dễ hơn nhé. Đấy, thì bắt đầu đi vào tạo cái rule Claude.md. Thì nếu mà project của bạn chưa có cái file Claude.md này thì các bạn tạo cho mình. Đây, các bạn vào new file đây, các bạn gõ luôn viết hoa đây, Claude.md, xong các bạn enter, nó sẽ tạo được một cái file như có sẵn của mình này. Thì đây, mở ra. Ở đây mình biết rất nhiều bạn chỉ sử dụng Claude Desktop App để làm việc thôi, nhưng mà nó có một cái hạn chế là các bạn rất khó quản lý các thư mục, các file được tạo mới ở trong cái project mà bạn đang làm việc đấy. Thế nên là mình khuyên các bạn nên sang sử dụng một cái trình soạn thảo VS Code như trên màn hình của mình đây. Nó sẽ rất tiện lợi cho các việc thêm sửa xóa các file, các thư mục ở trong project mình đang làm việc nhé. Đây, thì mình sẽ đi vào, mình sẽ set up luôn cái rule cho cái project này. Nếu mà các bạn nào chưa có file Claude.md ở đây thì các bạn sẽ bấm vào new file, các bạn tạo mới cho mình, các bạn gọi Claude.md xong enter để tạo mới cho mình nhé. Ở đây mình đã set up sẵn một bộ quy tắc cho chuyên ngành lập trình. Các bạn khác, chuyên ngành khác ấy, các bạn có thể dựa vào những kiến thức mình chia sẻ và dựa vào file này, sau đấy thì sẽ bảo thằng Claude viết lại cho với cái chuyên ngành của bạn ấy, thì bạn sử dụng cái file đấy nó sẽ tối ưu được hơn cái luồng hoạt động nhé. Chứ cái file này và những cái danh sách quy tắc này nó sẽ chỉ hợp nhất, nó chỉ hợp nhất với lại lập trình thôi, còn đâu là với các ngành khác lên có một chút chỉnh sửa, bạn có thể bảo thằng Claude Code nó chỉnh sửa lại luôn cho nhé. Đây, thì chúng ta sẽ đi vào xem là cái danh sách công việc này nó là cái gì nhé. Thứ nhất mình coi như cho nó một dòng tiêu đề đi. Đây, các nguyên tắc hành vi nhằm giảm những lỗi lập trình phổ biến của LLM. LLM chính là base của các AI agent bây giờ đấy. Đây, quy tắc đầu tiên ấy, mình đặt ra trong cái danh sách này ấy, đó là suy nghĩ trước khi hành động. Ở đây với chuyên ngành của mình nó là lập trình ấy, thì mình đặt là suy nghĩ trước khi viết code nhé. Đấy, thì trước khi viết ấy, khi bạn AI agent nó nhận được một nhiệm vụ từ bạn ấy thì nó sẽ làm những gì? Nó sẽ nêu rõ các giả định của bạn, nếu không chắc chắn hãy hỏi lại. Đấy, thì bạn ở đây là ai? Nếu bạn ở đây chính là con AI agent ấy. Ở đây là nêu rõ, nghĩa là mình ra lệnh cho nó vào, nếu mà bạn không hiểu cái nhiệm vụ của tôi, không hiểu cái công việc tôi đưa cho bạn thì hãy hỏi lại tôi. Đấy. Cái thứ hai là nếu có nhiều cách hiểu khác nhau hãy trình bày chúng, đừng tự chọn một cách trong im lặng rồi thực thi. Còn Cloud Code ấy, nó có một cái, hoặc con Cloud Code hoặc những cái con AI agent hiện tại ấy, nếu mà bạn không set up cho nó ấy, thì khi mà bạn nêu ra một vấn đề ấy, nó cứ như thế tăng, nó sẽ chọn theo một cái hướng. Trong đấy sẽ có, trong vấn đề của bạn sẽ có độ 2-3 hướng, nhưng mà nó sẽ chọn một cái hướng nhất định để nó thực thi trong đấy, mà thực thi trong vô nghĩa, nó không đúng ý của các bạn ấy. Đấy, thì cái thứ ba, nếu có cách tiếp cận đơn giản hơn hãy nói ra, hãy phản biện khi cần thiết. Đấy, nghĩa là nó không chỉ nghe mình nữa mà nó tìm có những cái giải pháp tốt hơn, đơn giản hơn thì nó phản biện lại mình, hỏi mình phản biện lại. Đấy, cái thứ tư, nếu có điều gì chưa rõ hãy dừng lại, nêu rõ điều gì đang gây khó hiểu, hãy hỏi. Đấy,
Nếu mà có được một cái điều gì mà trong cái request, trong cái yêu cầu, trong cái nhiệm vụ của bạn đưa ra chưa được hợp lý, chưa được clear, thì hãy hỏi lại chính mình. Đấy, nghĩa là bạn đưa cho con AI agent một cái điều kiện, nếu mà không hiểu, không rõ, không clear thì nó hỏi lại mình, AI agent hỏi lại mình. Đấy là cái rule đầu tiên trong cái bộ quy tắc. Cái thứ hai đó là sẽ xử lý mọi công việc đơn giản, đừng làm cho nó rối tung rối mù lên, đừng tối ưu hóa nó, đơn giản là trên hết. Đấy. Cái thứ hai là sẽ không thêm tính năng ngoài những gì được yêu cầu, nghĩa là chỉ làm những gì yêu cầu. Fix bug là fix bug, làm UI màn này làm UI, không có sửa logic gì UI của màn A cả. Đấy, sẽ không tạo thêm các abstraction cho code chỉ dùng một lần, không cần thiết, đúng không? Không thêm tính năng linh hoạt hay là khả năng cấu hình mà không được yêu cầu, nghĩa là không viết linh tinh, vào file ấy. Được bảo gì thì làm đấy thôi, vẫn chung quy ra là đơn giản là trên hết, nhưng mà mình sẽ nêu ra các góc cạnh để cho con AI agent nó hiểu được kỹ nhất. Đấy. Cái thứ tư là không xử lý lỗi cho những tình huống không thể xảy ra, nghĩa là có những cái tình huống không xảy ra được nhưng mà con AI agent nó vẫn cứ check đấy, làm cho gọi là cái code không sử dụng đến ấy. Đấy, thừa thãi, không cần thiết. Cái thứ tư là nếu mà một cái function code ấy, nó tối ưu được 50 dòng mà bạn đang viết 200 dòng, mà function đấy đang 200 dòng thì hãy tối ưu lại, hãy viết lại để sử dụng. Đấy, đây là cái cách đơn giản, xử lý đơn giản thôi, không dài dòng. Đây, như vậy cách 3, cách 4 thì ở đây là thay đổi của chọn lọc, nghĩa là nó chỉ thay đổi vào những cái mà yêu cầu của mình ấy, đơn giản là những ý này là như vậy. Cái thứ tư là thực thi theo mục tiêu, nghĩa là mình sẽ đặt cho nó một cái quote, mục tiêu là thì nó sẽ thực thi bao giờ mà đủ quy trình, nó kết quả nó đạt được cái điểm A đấy thì nó mới dừng lại. Đấy là như thế. Hoặc là bên trên ấy, là cách mà bạn viết, là một cách bạn viết trực tiếp cái rule vào trong file claude.md này nhé. Còn đâu là có một cách thứ hai nữa là các bạn, nếu mà cái file claude.md này nó dài quá, nó bị nhiều dòng quá, khi Claude nó đọc ấy nó sẽ tốn token hơn, nên là bạn sẽ có thể viết lại theo kiểu vắn tắt, nghĩa là đây các bạn có thể ghi đây là mình đã viết sẵn rồi nhé. Thứ năm là quy định code mobile app này, ví dụ mình làm mobile, mình sẽ ghi khi làm bắt buộc cấu trúc dự án nó sẽ là một cái file, nó sẽ là một cái cấu trúc clean architecture chẳng hạn, nhưng mà mình không viết toàn bộ cái thông tin về cái cấu trúc đấy như nào vào trong cái file này, mà mình chỉ lấy cái đường dẫn thôi. Tại vì sao? Tại vì là khi thằng Claude nó đọc ấy, nếu mà cái nhiệm vụ, cái task của bạn đưa ra cho nó không có cái cấu trúc dự án này thì nó chỉ đọc đơn giản là một cái dòng này thôi, chỉ có từng này ký tự thôi, chứ nó không phải là đọc hết toàn bộ một cái file cấu trúc để cuối cùng là cái công việc đấy của bạn không cần sử dụng đến nhưng mà nó vẫn phải đọc. Đấy, thì cái cách này là cách rút gọn nhé. Trong cái file Claude này, đây thì mình đang để cái file cấu trúc dự án này, Claude này, rule này, structure này. Đấy, thì các bạn vào Claude này, rule này, structure này. Đấy, xong các bạn sẽ viết các thông tin yêu cầu, một cái loạt danh sách quy tắc vào đây nữa. Nếu để cho con Claude nó đọc, nó thực thi cái tác nào nó có tạo file mới, xây dựng lại cấu trúc thì nó sẽ mới đọc lại vào trong, nó sẽ đọc vào trong này, chứ không nó sẽ không đọc nhá. Hoặc là như ở file Claude này mình có quy định một file style UI chẳng hạn, thì nó sẽ trỏ vào cái file UI style.md này. Thì đấy, lúc này nếu mà bạn viết hết ở đây những cái file, những cái nhiệm vụ, cái công việc liên quan đến logic, nhưng mà nó vẫn đọc hết file style.ui này thì nó sẽ tốn hơn rất nhiều token, một lãng phí cho các bạn. Nên là khi mình viết như này rồi thì nó sẽ chỉ đọc thôi, nếu mà không liên quan, cái công việc đấy không liên quan đến UI hay là không liên quan đến cái cấu trúc dự án của các bạn ấy, thì nó sẽ không đọc lại, không đọc vào. Đấy là cái cách tối ưu một phần để các bạn giảm được lượng token nhé. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với plugin và skill. Vậy plugin, skill là gì? Để các bạn có thể dễ hiểu hơn, plugin là một món mở rộng được cài thêm cho Claude. Bên trong plugin có thể chứa nhiều các thành phần khác nhau như là skill, command, agent hoặc là các cấu hình hỗ trợ Claude làm việc. Còn skill là một bộ kỹ năng dành cho công việc cụ thể. Một skill thường cung cấp cho Claude các hướng dẫn, quy trình,
tài liệu tham chiếu, đầu ra. Nhờ đó Claude biết mình cần thực hiện công việc theo cách nào thay vì chỉ trả lời một kiến thức chung chung. Nghe như vậy vẫn hơi khó hiểu đúng không ạ? Vậy các bạn hãy tưởng tượng Claude là một đầu bếp biết rất là nhiều món ăn, công thức về món ăn trên thế giới. Nhưng mà khi đến Việt Nam ấy, bạn yêu cầu, lúc này bạn chỉ nói nấu cho tôi một món canh cá. Claude nhận được yêu cầu và phân tích là nấu một món canh cá, nó sẽ tận dụng hết những kiến thức món canh cá mà nó đã được học trước đấy. Nhưng mà khi thực hiện, nó lại áp dụng một quy tắc chung chung hoặc là quy tắc nấu canh cá của một quốc gia nhất định. Ví dụ như áp dụng một quy tắc nấu canh của Ấn Độ chẳng hạn, nó sẽ đưa cho bạn một kết quả là món canh cá Ấn Độ. Thì lúc này bạn có thẩm đúng không ạ? Chắc chắn là không rồi. Thậm chí với một người Việt Nam bảo ăn đồ ăn Ấn Độ thì nó là sai hoàn toàn luôn. Nhưng mà ở đây nhìn theo mặt tích cực ấy, thì thằng Claude nó vẫn hiểu ý bạn là nấu cho bạn một bát canh cá, nhưng mà và kết quả đưa ra là một bát canh cá, nhưng mà nó không hiểu được ý bạn là bạn ở đâu, bạn muốn ăn như thế nào, khẩu vị của bạn như thế nào. Đấy thì là nó chưa hiểu hết được cái yêu cầu của bạn. Bây giờ thử lại nhé, bạn sẽ đưa cho Claude một cái cuốn sách hướng dẫn nấu ăn của Việt Nam, trong đó ghi rõ có món canh cá luôn, và ghi rõ những các người Việt thường sử dụng nguyên liệu như thế nào để nấu, cách sơ chế cá để không bị tanh, nêm nếm như thế nào để cho phù hợp, trình tự nấu ăn ra sao, và khi có thành phẩm thì hương vị của nó như thế nào là hợp lý nhất, là ngon nhất. Đấy thì cuốn sách này nó chính là skill được bạn đưa cho thằng Claude đấy. Thì bây giờ Claude nó vẫn là người đầu bếp ban đầu thôi, nhưng mà đã có thêm một bộ hướng dẫn chuyên biệt dành cho các món ăn dành cho Việt Nam. Cụ thể ở đây là món canh cá. Thì chắc chắn là lúc này thằng Claude nó sẽ nấu được cho bạn một món canh cá hoàn chỉnh. Như vậy trong công việc cũng tương tự, bạn có thể cung cấp cho Claude skill viết tiểu thuyết này, skill kiểm tra code này, skill phân tích sản phẩm này, hoặc là những skill phân tích content, YouTube các thứ. Mỗi skill sẽ giúp cho Claude biết quy trình cần làm, biết những lỗi mình cần tránh, và cuối cùng đạt ra tiêu chuẩn gì là phù hợp với kết quả bạn đưa ra, phù hợp với yêu cầu bạn đưa ra. Đây, bây giờ chúng ta sẽ đi vào setup nhé. Ở đây các bạn mở Claude Code ra giúp mình nhé. Nếu mà ai chưa cài được Claude Code extension này thì các bạn có thể bấm vào phần extension này. Đấy, xong rồi các bạn tìm Claude Code, Claude Code, Claude. Là nó sẽ ra cái phần đầu tiên cho bạn đây, Claude Code for VS Code đây. Đấy, các bạn bấm đây, xong các bạn install về là sẽ được một cái giao diện như trên màn hình của mình đây nhá. Đấy. Sau đây chúng ta sẽ đi vào phần setup. Thì ở đây để tìm kiếm được các plugin và skill ấy, các bạn có thể bấm vào đây, các bạn gõ sort vào, hoặc là các bạn có thể nhìn lên chuột của mình nhé, các bạn bấm vào cái nút sort ở đây này. Đấy thì nó cũng sẽ ra một cái option menu này như cho các bạn chọn, và các bạn gõ plugin cho mình, plugin, và bấm enter hoặc là lấy chuột kích lên dòng bên trên này cũng được. Ở đây thì nó sẽ hiển thị cho bạn một list các danh sách plugin mà đã cài và đã có sẵn ở trong Claude Code. Nếu mà khi các bạn mở lên mà thấy thông tin mà chưa thấy được các plugin hiển thị sẵn như thế này nhá, thì các bạn sẽ setup tiếp cho mình một cái bước nữa. Đó chính là các bạn sẽ tải cái Claude plugin official này về. Thì trong cái Claude plugin official này nó chứa rất nhiều, đó chính là cái danh sách thông tin, danh sách plugin skill vừa lấy hiển thị ở trên màn hình của mình ấy. Đấy thì các bạn sẽ copy cái đường link này, tí mình sẽ để ở bên dưới cho mọi người nhá. Copy cái đường link này, các bạn bấm vào phần marketplace này, đây, xong các bạn dán vào đây, các bạn dán link vào đây nhá, các bạn ấn add thì nó sẽ được một cái Claude official hiển thị như bên dưới của màn hình của mình đây. Sau đấy bạn sẽ quay lại phần plugin thì nó sẽ hiển thị được cho các bạn lên các plugin có sẵn như trên màn hình của mình đây. Thì ở đây mọi người cùng xem nó sẽ có những cái skill như nào nhé. Đây nó sẽ có những cái skill plugin như là phone design này. Đấy các bạn có thể, các bạn thiết kế phone, thiết kế UI UX thì các bạn có thể install cái này về nhé. Các bạn chỉ cần install thôi. Đây là nó sẽ tự động tải về cho các bạn. Đây thì ở đây mình chọn install for you là nó sẽ tải về, nó đặt ở global cho bạn. Project nào bạn cũng có thể sử dụng được cái skill này. Đấy,
Ở đây install for this project thì đến lúc này khi bạn tải về, nhưng mà cái skill này nó chỉ nằm ở trong thư mục và nằm ở trong cái project demo class này của mình thôi. Đấy, chứ nó không, khi bạn ra ngoài một cái project khác nó sẽ không sử dụng được cái skill này nhá. Đấy, các bạn sẽ chọn install for you cho mình để cho nó cài đặt global. Đấy, sau khi cài đặt xong ấy thì nó sẽ hiển thị lên cái phần danh sách installer này cho các bạn. Đây, mình sẽ tìm xem nó là cái skill nào nhé. Đây, nó là phone and design đây, nó được active lên rồi đây. Nếu mà các bạn không muốn nhé, các bạn có thể xóa đi. Đây, xóa đi bằng cách này. Đấy, như vậy sau khi mình đã có một cái list danh sách install này đã được cài đặt rồi ấy, theo cái yêu cầu, theo cái nhu cầu của mình. Đấy, thì mình sẽ sử dụng cái plugin này như thế nào. Sau khi các bạn tải về và reset thành công thì cái thằng Claude này nó đã nhận được cái plugin đấy. Thì lúc này bạn chỉ cần nhấn chuột hoặc là click vào đây giúp mình. Đấy, nó cũng sẽ hiện ra một cái bảng thông tin này. Các bạn có thể lần cái skill đấy ở trong list này nhá. Hoặc các bạn nhớ được tên thì các bạn sẽ ghi vào đây giúp mình. Ví dụ như bây giờ mình sẽ muốn lên một cái plan cho một cái ứng dụng mobile đi. Đây, mình sẽ gõ brainstorming, mình bấm tab, xong mình có bảo lên plan xây dựng ứng dụng mobile bán quần áo cho tôi. Đấy, hoặc là ở đây thằng Claude nó rất là thông minh nhá, nó có thể nhận biết được các skill bạn đã tải về và dựa theo cái prompt của bạn nhập ấy, nó sẽ tự áp dụng cái skill đấy. Các bạn có thể nhập như trên hình này, gán cái skill đấy vào hoặc là các bạn bỏ đi thì nó vẫn sẽ đều hoạt động như nhau nhá. Đây, mình thử enter này xem nó có sử dụng cái skill của mình bỏng nhá. Đấy, ở đây nó đã gọi đến super power brainstorming skill này. Đấy, chứng tỏ là khi mà mình tag hay không thì thằng Claude nó nghĩa là không nhất thiết các bạn cần tag, không cần tag vào đấy để sử dụng thì thằng Claude nó mới sử dụng cái skill đấy, mà các bạn chỉ cần bảo nó lên plan cho là nó sẽ tự động tự suy nghĩ, thực hiện, phân tích cái yêu cầu bạn đưa ra để nó lên skill cho các bạn, lên plan cho các bạn nhé. Đấy, đây là cách thứ nhất. Các bạn có thể là tải các skill có sẵn về, skill plugin có sẵn về. Cái cách thứ hai, nếu các bạn không cần thấy skill phù hợp cho mình thì có thể tự tạo nhé. Trong cái plugin mà các bạn vừa tải về, Claude plugin official ấy, đấy, nó có một cái skill ở trong, đó là skill creator. Thì các bạn có thể dùng cái skill đấy để tạo được cho các bạn các skill chuyên biệt về cái chuyên ngành và công việc của các bạn. Thì bạn thực hiện theo hai cách sau giúp mình nhé, hai bước sau. Bước thứ nhất, các bạn sẽ gọi skill brainstorming ra, bảo hãy lên kế hoạch cho tôi về cái skill ABCXYZ này, để cái skill này nó thực hiện, nó phân tích cho các bạn các case, các trường hợp đáng ngại và không đáng ngại, trường hợp tốt, trường hợp xấu cho các bạn nhé, để phân tích chi tiết về cái skill đấy, trong công việc như nào, ngữ cảnh như nào, quy trình thực hiện ra sao, kết quả các bạn đạt mong muốn. Đấy, sau đấy nó suy nghĩ, nó thực hiện lên plan cho các bạn về cái skill đấy như thế nào. Thì bước thứ hai, sau khi đã có thông tin đấy rồi thì các bạn sẽ gọi ra skill creator. Các bạn bảo nó tạo cho tôi skill trên, tạo cho tôi skill ABC dựa trên cái thông tin mà đã phân tích ở trên đấy. Đấy thì là các bạn sẽ được một bộ skill như mình mong muốn nhé. Nhưng mà tôi vẫn khuyên các bạn, khi muốn tạo một skill mới ấy, các bạn nên thực hiện một quy trình trước. Ví dụ các bạn tạo một session như trên màn hình của mình đây, tạo một session mới, sau các bạn thực hiện cho nó ra kết quả được tốt nhất đi, cho ra kết quả như các bạn mong muốn, yêu cầu, thì lúc này các bạn hãy bảo thằng brainstorming nó tổng hợp lại kiến thức, phân tích bước nào ok, bước nào không ok. Đấy, trường hợp 1 như nào, trường hợp 2 như nào, thì lúc này thằng brainstorming và thằng kết hợp với thằng Claude nó sẽ lên được một kế hoạch chuẩn chỉ cho các bạn. Lúc này nó sẽ biết được luôn, đọc được cái quy trình của bạn làm việc như nào để ra được một kết quả ABCXYZ như bạn mong muốn đấy. Đấy thì nó sẽ cái lúc dùng skill creator nó sẽ được tốt nhất nhé, đưa cho bạn một cái skill tốt nhất với cái chuyên ngành công việc của các bạn hiện tại. Đấy, còn ở đây nếu mà các bạn nào sử dụng Claude Desktop App ấy, thì các bạn mở phần setting của phần Claude lên cho mình, bạn bấm vào phần skill này. Đây, ở đây thì sẽ là chứa các skill mà các bạn đã set up rồi. Nếu mà các bạn muốn tìm thêm thì bạn có thể add tay bằng cách create nhé. Đây, bấm vào đây nó sẽ tạo cho các bạn. Đây, hoặc là các bạn sẽ upload một bộ skill. Trong Claude nó sẽ có các skill đóng gói đuôi chấm skill cho các bạn nhé. Thì các bạn dùng để upload lên đây là được.
hoặc là các bạn có thể tìm kiếm ở trên browser. Đây, trong này nó sẽ có 3 mục: skill, connect. Cái phần MCP này về sau mình sẽ dành một phần riêng để nói về cái phần MCP này cho mọi người hiểu nhé. Và đây, plugin. Các bạn sẽ vào đây để tải các thứ skill theo chuyên ngành của các bạn về để sử dụng nhé. Đây, ví dụ như có skill design này, có skill marketing này, đây, hoặc chuyên liên quan đến data này. Đấy, các bạn có thể vào đây để tìm. Đây là các plugin và skill thì các bạn bấm lên trên này nhá. Đây, Canva design này, learn này, skill creator này. Đấy, các bạn có thể sử dụng theo hai cách như thế nhé. Và như vậy chúng ta đã hoàn thành phần quan trọng nhất để Claude tối ưu được cách thức hoạt động, nâng cao chất lượng kết quả đầu ra, thậm chí còn tối ưu được rất nhiều token vì tránh không phải thực hiện lại vì không hiểu yêu cầu mà bạn đưa ra. Mặc định Claude chỉ làm việc được trên thư mục dự án đang ở máy của bạn. Nó không tự vào được GitHub để tạo request này, không tự kết nối được với Google Drive để đọc thông tin các file, cũng không vào được database, cũng không vào được Figma để lấy được content. Vậy nếu muốn Claude lấy được những thông tin bên ngoài đó thì chúng ta cần làm gì? Cái chúng ta cần đây là một thứ gọi là MCP. MCP là một chuẩn công cụ kết nối chung, nó như một cái cổng để cắm Claude vào các thiết bị khác bên ngoài. Cắm vào GitHub thì nó có thể tạo được issue, pull request. Cắm vào Google Drive thì nó có thể đọc được data, lấy được file. Cắm vào database thì nó có thể tự chạy truy vấn, hay là Slack, Figma, Tele thì đều cắm được. Để setup phần MCP này thì bạn cần làm như nào? Bạn sẽ mở cho mình một ứng dụng Claude Desktop App này nhé. Xong rồi bật vào phần setting, bạn bấm vào phần skill này giúp mình. Đấy, xong bạn bấm phần browser này. Đấy, xong bạn chọn vào connector. Ở đây thì nó sẽ có một số lựa chọn cho bạn này. Anthropic và partner. Đây, nghĩa là các bên mà được Anthropic tin tưởng ấy. Đây, ở đây bạn sử dụng những cái phần mềm ở trong này nhé. Ở đây nó sẽ có Gmail này. Gmail để đọc thông tin, lấy Gmail cho bạn xem là hôm nay có lịch trình gì không này. Đây, thì Slack cũng vậy. Và Google Calendar để lên lịch cho bạn. Đấy. Hay Canva này, bạn có thể kết nối với Canva để tạo được những cái design đẹp mà do AI tạo, bạn không phải tạo tay nữa, bằng những cái phần mềm, bằng những cái component ở trên Figma, ở trên Canva đã có sẵn. Hay là một số cái như dưới này, Shopperbay này. Đấy, mọi người có thể tìm hiểu nhé, ở dưới này nó rất nhiều. Palace SQL này, ClickUp này. Đấy, nó sẽ có rất nhiều các bên MC hỗ trợ cho thằng Claude Code này nhé. Các bạn có thể vào đây để tìm hiểu, kết nối thêm nhé. MCP mở cửa cho Claude vào dữ liệu thật của bạn, nên bạn chỉ cắm vào những dịch vụ bạn tin tưởng và để ý xem mỗi kết nối của nó có cấp được quyền đến đâu. Các bạn nào muốn xem chi tiết hơn nữa về cách kết nối Claude với MCP, đặc biệt đây là mình có một video kết nối Claude với MCP Stick của Google để thực hiện triển khai một ứng dụng mobile app, thì các bạn muốn xem thì bấm vào trang cá nhân của mình, đó là video này nhé. Ai mới dùng Claude thì cũng sẽ gặp trường hợp một phiên nó hỏi 10 đến 20 lần, muốn chạy test xin phép, muốn sửa file xin phép, muốn trạng thái Git, muốn xem trạng thái Git xin phép, rất mất thời gian đúng không ạ? Để khắc phục vấn đề trên, mình sẽ xử lý như sau. Các bạn mở Claude Code ra, nhìn cho mình ở bên dưới góc này, nó có một chữ manual. Đấy, các bạn bấm vào đây, chọn mode auto cho mình. Thì cái mode này nó hoạt động như nào? Thì cái mode này nó sẽ được chấp thuận với tất cả những mọi câu hỏi của thằng Claude, nhưng mà là chấp thuận trong khuôn khổ. Nghĩa là nó sẽ vẫn có những cái yêu cầu, vẫn có cái từ chối, vẫn có những cái bắt buộc phải hỏi cho các bạn. Thì cái vấn đề đấy setup ở đâu? Và setup ở đây, đó chính là file setting local.json này. Đây, thì ở đây mình sẽ đã define cho nó ra một cái list mà được chấp thuận, không cần hỏi, nghĩa là nó có thể tự làm được, vì những cái action này, cái thao tác này nó sẽ không ảnh hưởng gì tới máy tính của các bạn hay là tới các file trong project. Ở đây thì mình sẽ cho nó quyền read này, edit này, write này, hay là tìm kiếm này, hay là liệt kê ra các file trong danh sách này, hay một số cái nữa như là MCP này. Đấy, thì là nó có thể tự sử dụng được các cái danh sách mà mình đã cấp quyền này mà không cần hỏi mình, để tránh các trường hợp mà khi đang làm việc nó cứ hỏi đi hỏi lại khiến rất mất thời gian. Đấy, nhưng mà trong đấy thì nó cũng sẽ có một số quyền bắt buộc phải hỏi, số quyền nhạy cảm. Đây, ở trong phần ask này là xóa file này,
hoặc là thay đổi các lịch sử commit của Git. Đấy là hai vấn đề này là rất nhạy cảm, rất quan trọng. Gần đây là có rất nhiều bạn bị xóa không những file mà xóa hết ổ cứng. Mình lướt mạng xã hội mình thấy xóa hết cả các file liên quan này, database này, ổ cứng này đều bị xóa này. Thế nên là khi các bạn setup như này thì khi nó muốn xóa cái gì hoặc là nó muốn thay đổi cái vấn đề nào trên Git, lịch sử Git của các bạn ấy, thì nó sẽ hỏi các bạn trước, xong đấy các bạn approve thì nó mới thực thi nhá. Thì đây là cách các bạn setup ở trên VS Code. Còn đâu là nếu mà các bạn nào dùng App Desktop ấy, thì các bạn mở App Desktop vào cho mình, mở Cloud Desktop App vào cho mình. Trong phần này thì nó cũng sẽ, các bạn nhìn thấy đấy, nó cũng sẽ có một cái phần manual giống như ở trong VS Code đấy. Thì các bạn chỉ cần chuyển cái mode này sang mode automation lead approve cho mình là được nhá. Còn đâu cái mặc định các bạn không sử dụng cái skip on approve này cho mình nhé. Cái vấn đề là cái quyền này ấy, nó sẽ cho thằng Cloud như chủ sở hữu cái máy tính này, muốn làm gì cũng được. Lúc này là tự do hoàn toàn rồi, không có tự do trong khuôn khổ nữa rồi. Đấy, các bạn tránh cái trường hợp này cho mình nhé. Các bạn chỉ để cái mạnh nhất là automation cho mình thôi nhé. Không áp dụng cái quyền bên dưới. Sau khi các bạn cho quyền này xong thì nó sẽ thực thi, nó sẽ nhanh hơn, nó sẽ đỡ phải hỏi những câu lặt vặt hơn, mà những cái câu đấy nó không ảnh hưởng tới máy tính của bạn, không ảnh hưởng tới project hiện tại bạn đang làm, không ảnh hưởng đến công việc của bạn. Đây, thì nó sẽ tối ưu được cái thời gian xử lý công việc cho bạn. Sau khi setup cấp quyền xong cho Claude ấy, thì lúc này Claude có thể hoạt động được dài hơi mà sẽ không cần hỏi bạn nữa. Rất tốt, đúng không? Nhưng mà lúc này nó sẽ có một vấn đề mới phát sinh. Bạn giao một việc mất 5 phút, nhưng mà bạn không thể ngồi nhìn cả 5 phút đấy được. Bạn phải chuyển sang làm việc khác, rồi bạn quên béng đi là mình vẫn đang làm việc với Claude. Đến khi nhớ ra thì Claude đã xong và đang đứng chờ bạn. Lúc này thì bạn cần xử lý như nào? Lúc này thì mình sẽ cần một thông báo nhắc chúng ta việc là Claude nó đã thực thi xong. Vậy setup nó có khó không? Và setup như thế nào? Thì setup không hề khó nhé. Các bạn chỉ cần mở Claude Code ra, bảo nó mỗi khi một công việc, một nhiệm vụ được tôi đưa ra hoàn thành thì hãy bắn một thông báo để nhắc cho tôi biết. Hãy set up noti đó giúp tôi. Đấy, các bạn chỉ cần enter, chờ nó hoạt động. Và sau đấy, khi nó hoạt động xong ấy, thì các bạn sẽ nhận được một thông báo như trên màn hình đây. Nếu mà các bạn đã xem tới đây rồi thì tiếc gì một like, một sub để ủng hộ tinh thần mình làm những video về sau. Đây là một vấn đề có thể giúp các bạn tiết kiệm được rất nhiều token, nhưng mà thường các bạn sẽ bỏ qua hoặc là không tìm hiểu kỹ vấn đề này. Các bạn thường nghe tới những cụm từ như model có tới 200.000 token hoặc là 1 triệu token hay là tận 2 triệu token. Đấy, thì ví dụ một số model của Claude có context window tới khoảng 1 triệu token. Vậy context ở đây là gì? Các bạn có thể hiểu đơn giản, context giống như một bộ nhớ làm việc tạm thời của AI tại chính phiên làm việc đấy. Ví dụ, bạn đưa cho Claude đọc file A, file B thì nội dung của hai file này sẽ được đưa vào context của Claude khi trả lời và xử lý công việc. Context càng lớn, model càng có thể tiếp nhận nhiều thông tin trong cùng một phiên làm việc, chẳng hạn như nhiều file hơn, nhiều code hơn, tài liệu dài hơn, lịch sử trò chuyện nhiều hơn. Hãy tưởng tượng một model có context nhỏ chỉ có thể, ví dụ như là 200.000 đi, 200.000 context đi, thì chỉ có thể đọc được một quyển truyện nhỏ thôi, đúng không? Nhưng mà một model gấp 5 lần như thế, 1 triệu context thì có thể đọc được 5 cuốn truyện như thế. Nhưng điều gì xảy ra khi bạn tiếp tục đọc cuốn truyện thứ 6? Khi context chạm giới hạn đấy, hệ thống muốn xử lý cuốn sách thứ 6 thì sẽ phải bỏ một context của truyện thứ 1 đi, hoặc là nó sẽ nén tóm lại thông tin của 5 quyển truyện trước đấy, rồi sau đó thì mới xử lý được cuốn truyện thứ 6. Đây là một trong những lý do mà tại sao bạn đã nói với AI một yêu cầu từ trước đó, dạy nó cách làm việc, xử lý công việc như nào, muốn mong kết quả ra sao, nhưng mà sau đó một thời gian làm việc bị đầy context thì nó lại quên hết bạn đã nói gì và nó lại bắt đầu lại từ đầu. Và bạn có nên để một model đọc tới 5 cuốn sách để mắc context window không? Chắc chắn là không nhé. Vì dù model có ngon cỡ mấy, có tới 1 triệu token đi nữa hay là 2 triệu token, mà bạn bắt nó đọc tới cuốn sách thứ 3, thứ 4 đạt tới hơn 50% context window thì những cuốn sách thứ 1, thứ 2 đọc trước đấy nó sẽ bị sao nhãng đi, bị quên đi. Và nếu không quên thì nó cũng sẽ phải đọc lại từ đầu.
đọc lại quyển 1 có cái gì, quyển 2 có cái gì, thì lúc này nó sẽ tốn rất nhiều thời gian và token của bạn, chính là đốt cái ví tiền của bạn đấy. Cũng như con người mình vậy, khi mình đọc một cuốn truyện đấy, mình chỉ ghi nhớ được 1-2 trang đầu tiên thôi, và khi mình đọc đến trang thứ 20, 30 thì chắc chắn những cái thông tin chi tiết ở trang 1, trang 2 mình sẽ quên gần hết, và đến khi mình đọc hết cuốn truyện thì mình chỉ chắt lọc được lại 1-2 thông tin nhất định thôi, chứ mình không thể nào nhớ được tất cả các thông tin mà cuốn truyện đấy đã cung cấp. Vậy nếu lúc này bạn xử lý tiếp công việc của bạn trên cái phiên làm việc đấy, thì cái tiền, cái quota bạn đốt đi bằng chính cái quota output, input cộng với cái data mà con AI agent nó phải đọc ở trong cái phiên đấy. Số lượng càng lớn thì tiền bạn đốt đi càng nhiều. Đấy. Vậy thì vấn đề để xử lý vấn đề như trên thì chúng ta cần làm như nào? Cách thứ nhất, các bạn sẽ luôn giữ cho mình mức context window của phiên làm việc ở dưới mức 50% giúp mình. Cách thứ hai là khi nhận một công việc ấy, bạn nên tách nhỏ công việc đấy ra thành nhiều công việc nhỏ hơn, để khi xử lý context window nó không bị phình ra, tại vì phải làm quá nhiều việc cùng một lúc. Vậy thứ ba là nếu mà task quá lớn, task lớn mình đã tách nhỏ hết cỡ rồi nhưng mà nó vẫn to, thì mình phải làm như thế nào? Thì khi context đạt tới 40-50%, bạn sử dụng lệnh compact giúp mình. Các bạn có thể hiểu đơn giản là theo cách là compact ở đây nó là Claude nó sẽ lấy cái thông tin của khẩu thoại, nó sẽ nén lại, giữ lại những cái ý chính, tóm tắt lại một cái thành văn bản ngắn hơn để nó nhận thêm thông tin nữa. Thì ở đây lúc này bạn sẽ có thể xử lý tiếp được thông tin mà không bị tốn quá nhiều token để đọc các data trước đấy, và không tốn nhiều thời gian. Sau khi các bạn đã áp dụng quy tắc quản lý context window vào ấy, thì mình chắc chắn là các bạn sẽ tiết kiệm được rất nhiều token, còn có thể nhiều hơn cái phần mà setup rule, skill và plugin ở bên trên nhá. Bình thường mình thấy mọi người sử dụng Claude Code trong một phiên làm việc ấy, gần như sẽ không đổi model. Dù cho cái nhiệm vụ đấy đơn giản hay là phức tạp thì mọi người vẫn sẽ sử dụng một cái model đấy trong cái session phiên làm việc đấy từ đầu đến cuối. Ví dụ như bạn chọn một cái model Fable 5 để xử lý cho những cái việc đơn giản đi, thì nó chả khác nào bạn cầm con dao mổ trâu đi mổ con gà chẳng hạn. Nếu các bạn sử dụng các model nhỏ như Haiku để xử lý từ đầu thì gặp những công việc khó ấy, nó lại không thể xử lý được. Vậy ở đây Claude đã hỗ trợ chúng ta một chức năng, đó là Sub Agent, để giúp các bạn xử lý công việc trên. Bây giờ các bạn hãy tưởng tượng cho mình số lượng token trong 5 giờ của bạn như một cái hũ ngân sách, trong đó nó chỉ chứa 200 đô đi. Trong một phiên làm việc, các bạn sử dụng Fable 5 để hỏi và xử lý toàn bộ công việc nhé. Các bạn hỏi câu thứ nhất, Fable 5 sẽ phải làm hết các công việc từ phân tích này, lúc này tốn mất 10 đô đi. Phân tích đưa ra kế hoạch ấy, tốn mất 10 đô, xong nó phải phát triển theo cái kế hoạch đấy, mất 10 đô nữa, xong rồi quay lại thực hiện review, mất 5 đô. Toàn bộ quy trình xử lý như thế nó sẽ hết rơi vào độ 25 đô. Các bạn hỏi thêm câu thứ hai nữa thì quy trình làm việc được làm lại y như bên trên, và nó đọc thêm nhiều token data từ các phiên làm việc trước. Bạn hỏi thêm câu thứ hai, quy trình làm việc lại được lặp lại như bên trên, nhưng mà đọc thêm nhiều data từ câu hỏi 1 đã có sẵn, thậm chí hết tới 27-30 đô. Vậy các câu hỏi là cứ lũy kế như thế. Vậy chỉ với 6-7 câu hỏi, bạn sẽ sử dụng hết số lượng token trong ngân khố mà bạn có, chỉ 2-3 giờ đồng hồ, chưa hết một buổi sáng làm việc của bạn. Bây giờ mình sẽ đi vào setup sub agent nhé. Ở đây mình sẽ có một main agent là leader dùng Fable 5, một sub agent dev dùng Sonnet, một reviewer dùng Sonnet 5, hoặc là nếu bạn nào có CodeX ChatGPT free ấy, thì bạn có thể sử dụng luôn cái đấy để thực hiện review nhé, tiết kiệm được token nhất. Thì mình thực hiện hỏi câu 1 nó sẽ xử lý như nào. Thì người đầu tiên lead là người ta trực tiếp main agent đấy, là người trực tiếp giao tiếp với mình đúng không, thì mình vẫn hỏi, nó sẽ phân tích và đưa ra được một cái plan, thì vẫn sẽ làm một Fable, vẫn mất 10 đô, nhưng mà lúc này sẽ đẩy xuống cho sub agent dev là Sonnet 5 phát triển. Lúc này quy đổi ra số token, lượng token bằng với mốt Fable 5 thì mốt Sonnet nó chỉ tiêu tốn mất 2 đô thôi. Và sau đó review mình có thể sử dụng Sonnet thì cũng chỉ mất 1 đô thôi, hoặc nếu bạn nào sử dụng CodeX thì lúc này mình sẽ không mất thêm một chi phí nào. Tổng cộng ở đây chỉ rơi vào 13 đô thay vì 25 đô cho cách nếu bạn không sử dụng Sub Agent. Ở đây sẽ có nhiều bạn thắc mắc là khi chuyển đổi Sub Agent như vậy thì chất lượng sản phẩm còn ổn định hay không, còn tốt hay không, thì mình xin giải thích như sau.
Trong quy trình làm việc ở trên có 3 bước, và phần quan trọng nhất là bộ lão định hướng cho nhiệm vụ là phần phân tích kế hoạch. Thì mình giao nhiệm vụ này cho con main agent là sử dụng Fable 5. Lập kế hoạch xong thì Fable 5 sẽ đưa cái kế hoạch này xuống cho Sonnet. Vậy qua những cái công cụ phân tích, những lập luận của con Fable 5 thì lúc này cái nhiệm vụ đấy có còn khó lắm không ạ? Hay là bạn hiểu đơn giản nhé. Khi ở trên lớp ấy có một bài toán khó đi, trên lớp học có một bài toán khó, mọi người không ai giải được, nhưng mà khi có gợi ý, có phân tích từ thầy cô thì lúc này gần như cả lớp hoặc đến 90% các bạn ở trong lớp đấy đều có thể giải được, đúng không ạ? Thì lúc này bạn có còn lo là thằng Sonnet nó sẽ không xử lý được vấn đề đấy nữa không? Và thằng Sonnet cũng là một cái thằng có điểm agent coding ngang ngửa với Opus và Fable nhé, các bạn nên chú ý nhé. Sonnet nó không hề yếu, nhưng mà lượng token nó lại rẻ hơn và nhanh hơn rất nhiều đấy. Thế nên là thằng Sonnet nó xử lý, mình khá chắc chắn là xử lý được đến 98 đến 99% ấy nhá. Đấy chính là quy tắc hoạt động của sub agent. Vậy dựa vào số token quy đổi như trên, chúng ta sẽ tiết kiệm được đến 40 đến 50% số lượng quota token mà bạn phải bỏ ra. Bạn nào chưa biết setup chi tiết sub agent như nào nhé thì có thể xem lại video này của mình nhé. Mình đã hướng dẫn trong đấy, mình đã hướng dẫn chi tiết từ cách main agent hoạt động một luồng và đến sub agent và cả team agent nữa. Các bạn có thể xem lại video này để biết thêm thông tin nhé. Claude có một chức năng là làm được việc theo lịch hẹn đã được đặt sẵn nhé. Bạn đặt cho nó một khung giờ, tới giờ nó tự chạy, kể cả khi bạn chưa ngồi vào máy hay là máy đang ngủ nó vẫn có thể hoạt động. Vậy việc này có thể áp dụng vào những việc gì? Thứ nhất, bạn có thể bảo nó lên lịch, tổng hợp các thông tin tức từ các nguồn trên mạng hay từ các ứng dụng Slack, Drive để sáng sớm ra báo cáo lại với bạn. Thứ hai, Claude có một giới hạn 5 tiếng cho một session, một phiên làm việc ấy. Trong ngày bạn đến công ty lúc 8 giờ, về tầm 8 rưỡi hoặc 8 giờ 15 hoặc 8 rưỡi bạn mới mở được máy lên để bắt đầu phiên đầu tiên của bạn, đúng không? Thì 13 giờ, 13 rưỡi bạn mới được reset phiên đầu tiên sang phiên thứ hai được. Thì đến khi hết phiên thứ hai thì bạn cũng hết ngày làm rồi. Vậy là một ngày bạn chỉ sử dụng được 2 session của thằng Claude thôi. Vậy hãy tận dụng hẹn lịch để đặt báo thức vào buổi sáng lúc 5 giờ thì phiên đầu tiên của các bạn sẽ sử dụng tới 10 giờ. Sau đó từ 10 giờ đến 14 giờ lại được reset tiếp. Sau đó từ 14 giờ đến lúc về bạn có thể sử dụng được một session nữa. Vậy trong ngày bạn có thể sử dụng tối đa 3 session, tránh việc đang làm việc bị limit 5 giờ. Khi đã quen rồi, sẽ có lúc bạn muốn Claude làm nhiều việc cùng một lúc, nhưng mà nếu bạn mở nhiều session Claude trên một project ấy, thì chúng sẽ dẫm lên nhau, các bên cùng sửa một file, cái này đè cái kia, rối tung rối mù lên. Nhưng mà Git có một thứ đó là Git worktree để xử lý được vấn đề này. Từ một repo, bạn chỉ cần bảo Claude sử dụng Git worktree, nó sẽ tạo cho bạn nhiều thư mục làm việc, mỗi thư mục làm ở một nhánh riêng. Nói cách khác, cùng một dự án nhưng làm việc tách biệt, như cách mà bạn với đồng nghiệp của bạn làm cùng một project vậy, không ai đụng đến việc của ai mà vẫn hoàn hảo. Vậy tới đây, bạn có thể tạo nhiều session hay mở nhiều cửa sổ Claude để làm việc song song cùng lúc để tiết kiệm thời gian, hay như một số ai đó có thể bảo là viết phần mềm trong vòng 30 phút đấy. Đây. Claude còn một thứ nữa mà rất nhiều người dùng không biết đến nó hoặc là bị lãng quên, đó chính là Claude Chrome Extension. Các bạn chỉ cần lên web tìm kiếm Claude Chrome Extension và thực hiện setup nó vào Chrome. Vậy extension này có thể hỗ trợ những điều gì cho chúng ta? Sau khi cài đặt thì Claude nhìn được trang web mà bạn đang mở, và quan trọng hơn, nó tự thao tác được trên trang web đó, cho bạn bấm nút, điền form, chuyển tab, đọc nội dung và làm theo từng bước bạn giao ngay trong trình duyệt của bạn. Với mình thì mình hay tận dụng Claude Chrome Extension để kiểm tra các repo trên GitHub trước khi clone về xem nó có an toàn hay không, hay là tóm tắt các thông tin từ một trang web nhất định, ví dụ như YouTube, Facebook hay là mọi thứ. Hay là nó có thể hướng dẫn bạn học setup bằng cách thực hiện đọc trang web và điều khiển nó giúp bạn luôn. Vậy là mình đã trình bày xong 9 cách sử dụng tối ưu nhất cho Claude. Nếu mà các bạn đã xem tới đây rồi thì tiếc gì một like, một sub để ủng hộ tinh thần mình làm những video về sau. Xin chào và hẹn gặp lại.